Nghệ sĩ Phương Hồng Thủy có tên thật là Đinh Hồng Đào. Bà sanh ngày 30 tháng 10 năm 1960 tại Biên Hòa, Đồng Nai. Năm 12 tuổi, bà học dự thính tại trường Quốc gia Âm nhạc và Kịch nghệ. Cũng ở đây, bà được nghệ sĩ Phùng Há đặt cho nghệ danh là Phương Hồng Thủy. Sau năm 1975, bà chuyển qua trường nghệ thuật sân khấu 2. Đến năm 1978, bà tốt nghiệp và đậu thủ khoa. Ngay sau đó, bà được đoàn Cải Lương Đồng Nai mời về diễn các vai đầu chánh. Năm 1990, bà về đoàn Cải Lương Nhân dân Kiên Giang, đóng cùng nghệ sĩ Trọng Hữu, tạo thành cặp song ca được khán giả yêu thích thời bấy giờ. Năm 1996, bà về nhà hát Trần Hữu Trang. Bà kết hợp cùng nghệ sĩ Vũ Linh và ghi dấu ấn và các vở diễn chung như Đèn Đêm Nhỏ Lệ, Sông Dài, Cô Đào Hát. Với giọng ca ngọt ngào, nụ cười tươi, đôi má bầu bĩnh và đôi mắt buồn đặc trưng của Đào Thương, bà còn được gọi với danh xưng Cô Đào Ngậm Kẹo và là tên tuổi bảo chứng cho sân khấu sáng đèn thập niên 90. Năm 2008, bà sang Hoa Kỳ định cư với cuộc sống khá kín tiếng và hiếm khi tham gia biểu diễn. Thỉnh thoảng, bà lên một ngôi chùa gần nhà để tu tập. Trên mạng xã hội, bà thường chia sẻ hình ảnh đời thường bên gia đình. Niềm vui của nữ nghệ sĩ giờ đây là chăm sóc mảnh vườn nhỏ và tận hưởng cuộc sống bình yên tuổi xế chiều.